rất vui gặp lại các bạn. Xe này là xe của mình là xe Harley, động cơ là xe đạp giống như là xe đằng trước của mình là gắn máy cơ cây á. Cơ cây á. Nó là 4 số của gia tay. Mà mình có thể mình quay bánh xe nó vẫn nổ, nó mà đạp cũng nổ, mà giật cũng nổ. Đây quay bánh xe mình xem nha. Quay xe nổ. Đây là bắt đầu mình đạp máy, Đạp cũng nổ, đạp nổ luôn. Thôi bị kẹt số. Bị dính đấy. Bỏ phút này quá. Còn đây là mình giật cũng nổ. Các bạn xem bắt đầu từ số 1 xe nó quay chậm, 4 nó lẹ. Số 1 ha. Số 2. Số 4. Đây là cái quạt gió, cái mắt máy. Chế hạt lây, 915. Còn cái xe quay xuống rất là tốc độ. Ra xe mình còn cái thắng lùi, đây thắng xe trả lại, trả lại là nó đứt lại. Đây trả lại đây, trả lại luôn, đứt lại. Đây là bộ giò gà lúc này là của 1915, mình đã chế theo phiên bản 1915. Đúng êm luôn à. Sao bằng trên đây là mình làm chống cái đầu sạc qua sạc lại, nhưng mà cái tốc độ cao. Thanh chạy thử cho mấy bạn coi. Đây cái đầu để chạy các bạn xem nha. Giờ chạy theo luôn hả? Hả? Chạy theo luôn hả? Chạy theo còn quay được. Chưa này chở quá. Chở theo quay. Không, khoan. Rồi nấu hẻm vô. Rồi, đưa máy quay tôi cầm này nè. Không được, tôi cầm chạy được. Không chở không được. Đây đó chạy rồi không quay. Rồi chạy vòng thôi, vòng kia vòng này rồi. Tốc độ 70 cây số chứ ra. Vô số quay vô lên YouTube.
đi, nói gì nữa đi, cảm ơn gì đi. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi đoạn clip của mình. Hai chào nhau. Tắt đây, không thôi.